Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu về món chè đậu xanh thì Diễm nhớ tới ngày xưa nhà Diễm hay nấu chè đậu xanh theo kiểu này. Cách nấu thì vô cùng đơn giản, mà khi ăn đó, đậu xanh nó vừa dẻo dẻo bùi bùi nè, kết hợp với lại phần rau câu lá dứa rất là thơm luôn. Mình có thể ăn nóng hay là ăn lạnh chung với đá đều ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món chè đậu xanh thiệt là ngon này với Diễm nha. Rau câu là phần mình sẽ đi làm đầu tiên. Diễm có 500ml nước, mình cho vào một cái nồi ha. Tiếp theo là 30g đường. Rồi mình dùng cái phới lòng đó, mình vừa khuấy, mình cho 5g rau câu vào. Rau câu này thì Diễm dùng rau câu giòn ha, hiệu của Thái Lan. Mình cũng có thể dùng rau câu dẻo, nhưng mà cái chè này nó cũng đã mềm dẻo rồi đó, có rau câu giòn thì Diễm thấy nó ngon hơn. Mình khuấy cho rau câu và đường nó tan ha. Rồi bây giờ mình để ở đây cho rau câu nó được ngâm trong nước khoảng 30 phút, thì khi mà mình làm á, nó ít bị ra nước hơn và mình nấu cũng dễ tan nữa. Trong thời gian này thì Diễm đi rửa 2 cái lá dứa nè, rồi sau đó mình cắt ra cho nó nhỏ nha. Như vậy để mình xay nó dễ nhuyễn hơn. Diễm cho vào đây 110ml nước lạnh ha, cho cái lá dứa nó cái màu nó đẹp và nó không có bị đắng. Xay nhuyễn xong thì mình vắt cho nó ráo, bỏ cái xác đi. Mình thu được 100ml nước lá dứa như vậy. Để qua một bên. Bây giờ mình bắt cái nồi rau câu lên bếp. Mình để cái lửa lớn nha, và mình khuấy nhẹ, tránh cho cái phần rau câu nó lắng ở bên dưới nó bị cháy đó. Khi mà mình thấy nước nó vừa sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa nhỏ nha, và mình hớt bọt. Mình hớt bọt xong thì cũng là lúc mà rau câu nó vừa tan. Rau câu nó tan á, là khi mà mình múc lên á, mình thấy cái nước rau câu nó rất là trong, không có còn lợn cợn nha. Là như vậy. Thì bây giờ mình lấy 100ml nước lá dứa hồi nãy mình làm đó, mình cho vào. Rồi mình bật lửa lớn lên và mình thấy cái nồi nó hơi sôi nhẹ, cái hơi nước nó tỏa lên nhiều thì mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có nấu lâu thì cái nước lá dứa này nó không có còn giữ cái màu đẹp. Nhắc khỏi bếp nếu mà mình thấy nó còn bọt nhiều thì mình hớt bỏ cái bọt đó đi. Sau đó mình đổ ra khuôn, thì cái khuôn này Diễm dùng kích thước là 15 x 20cm, cái dung tích của nó là 1 lít. Mình để ở đây cho rau câu nó nguội hẳn, rồi nếu mà mình muốn mình có thể cất vào trong tủ lạnh hoặc là mình để bên ngoài vẫn được. Khi nào ăn thì Diễm thấy mình mới nên cắt rau câu nha, và rau câu nó cũng phải đã đông cứng rồi. Thì cắt tùy mình thích ha. Diễm thì cái chè này Diễm thấy mình nên cắt theo hình từng cái miếng vuông á, Diễm thấy ăn nó ngon và nhìn nó cũng đẹp. Nếu mà mình không có lá dứa đó, mình cứ nấu rau câu trắng thôi, rồi mình cho thêm tí xíu vani vào, Diễm thấy ăn chung cũng rất là ngon. Bây giờ mình đi nấu chè đậu xanh nha. Diễm có ở đây là 200g đậu xanh. Thì đậu xanh này Diễm mua ở trong tiệm Việt ha. Diễm lựa cái hiệu này, nó có ghi là cái đậu xanh mà màu vàng luôn á. Diễm thấy khi mà mình nấu lên thì cái màu chè nó sẽ vàng, nó đẹp hơn. Đậu xanh mình không cần ngâm nha. Bây giờ mình đi mình vo cho nó sạch. Vo khoảng 2-3 lần nước ha. Sau khi vo sạch xong thì mình để ở đây cho nó ráo nước khoảng 2-3 phút á. Tại vì bây giờ Diễm sẽ nấu luôn chứ Diễm không có hấp. Vì vậy mình cần canh cái lượng nước cho nó chính xác tí xíu. Đậu khi mà để ráo nước thì Diễm cho vào trong cái nồi. Cái nồi này mình dùng mình nấu chè luôn nha. Mình đong vào đây 600ml nước. Và mình thêm tí xíu muối ha, cho chè nó đậm đà. 1/3 muỗng cà phê là khoảng 2g. Rồi bây giờ mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi lên. Cách nấu này thì rất là nhanh và đơn giản, không cần phải ngâm đậu mà chè cũng rất là ngon. Khi đậu chuẩn bị sôi thì nó cũng có bọt mình hớt bọt ha. Rồi mình đợi cho nước nó sôi lên như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình. Tùy cái bếp nhà mình ha, Diễm thì Diễm để số 6 hoặc là số 6,5. Rồi bây giờ mình nấu ở cái lửa trung bình này cho nước nó rút nó cạn ha, còn xăm xắp mặt đậu là được. Đó, nó cạn như vậy. Mình đừng có nấu cho nó cạn quá thì cái đậu nó khô á, nó không có nhừ. Khi mà mình đảo mình thấy vẫn còn một lượng nước ha. Đó, như vậy. Thì mình lấy nắp mình đậy lại và mình hạ cái lửa nhỏ. Mình sẽ nấu ở cái lửa nhỏ này trong khoảng thời gian là 20 phút
cho đậu nó chín mềm. Sau 20 phút mình nấu đậu xong rồi đó, mình đừng có mở nắp ra liền nha. Mình đợi khoảng 10 cho tới 15 phút thì mình hãy mở nắp ra. Lượng đậu Diễm nấu chín, Diễm cân lại được là 650g. Mình cần cân tại vì mình cho thêm nước vào mình nấu. Nếu mà khô quá thì mình cho thêm, còn nếu mà nấu nhão quá thì mình bớt cái lượng nước lại. Như vậy thì cái độ đặc của chè Diễm thấy nó mới chuẩn, mình nêm đường muối cũng ngon nữa. Diễm cho thêm vào đây 600ml nước nha. Để nồi đậu ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị thêm bột bán kim. Diễm có 30g. Bột bán kim này Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Mình không có cần phải ngâm lâu nha. Cái này mình ngâm chừng 2-3 phút thôi. Ngâm lâu thì nó sẽ bị nát đó. Cho bột bán kim ra đây. Mình cho thêm 3 muỗng canh nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. 3 muỗng canh là 45ml. Mình không có khuấy đảo bột bán kim ha, mình để yên như vậy. Mình ngâm khoảng từ 3 cho tới 5 phút là mình mang mình nấu chè được. Diễm chuẩn bị thêm 10g tinh bột bắp. Nếu mà không có tinh bột bắp thì mình dùng tinh bột năng cũng được. Mình cho vào đây 3 muỗng canh nước là 45ml. Rồi mình khuấy cho tinh bột bắp nó hòa đều. Để ở đây để tí xíu nữa mình cho vào chè, mình tạo cái độ sánh và giúp chè nó không có bị chảy nước đó. Bây giờ mình bắt cái nồi đậu xanh lên bếp nha. Mình để cái lửa thiệt là lớn, mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi nhanh. Tại vì bột bán kim mình đã ngâm đó, nếu mà mình ngâm bột bán kim lâu quá thì nó dễ bị nát. Rồi mình dùng muỗng nè, mình tán cho chè giống như nó hơi nhừ ra tí xíu. Còn nếu mà mình thích ăn cho nó nhuyễn hơn, mình có thể cho vào trong máy xay. Thì khúc cuối video Diễm sẽ quay cái nồi chè mà Diễm xay đậu ra nhuyễn. Khi mà chè nó đã sôi lên như vậy thì mình cho bột bán kim đã ngâm nước vào ha. Đảo lên cho đều và mình để lửa trung bình mình nấu 3 phút. Diễm có canh thời gian thì Diễm thấy 3 phút là bột bán kim nó vừa chín. Thỉnh thoảng mình tới mình đảo lên nha, tránh cho chè nó bị lắng ở bên dưới, nó dễ bị cháy. Nhất là nếu mà mình xay đậu đó. 3 phút thì mình thấy cái bột bán kim nó chưa có trong hết đâu. Như vậy là được rồi. Nếu mà mình đợi trong quá thì chè nó sẽ đặc. Rồi Diễm cho vào đây 150g đường phèn. Đường thì nếu mà mình ăn chè nóng thì Diễm thấy mình cho 150g. Còn nếu mà mình thích ăn có nước đá đó thì mình cho 180g. Mình nấu cho đường tan ha. Sau khi đường tan hẳn rồi thì mình lấy tinh bột bắp hồi nãy mình pha với nước đó, khuấy lên cho đều rồi mình cho vào. Rồi mình dùng muỗng đó mình khuấy thiệt là nhanh cho tinh bột bắp nó hòa đều với chè, nó tạo thành cái độ sệt, không có đặc lắm ha. Và để cho chè nó thơm hơn Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani, hoặc mình cho vani dạng bột cũng được. Khuấy đều, vậy là mình đã xong cái nồi chè rồi. Chè vừa nấu xong còn trên bếp thì nó hơi loãng, nhưng mà mình để cho nó nghỉ khoảng 30 cho tới 60 phút thì Diễm thấy cái độ sệt vừa vặn, mình ăn lúc này sẽ ngon hơn. Chè thì Diễm thấy ăn mình không thể nào thiếu nước cốt dừa được. Bây giờ mình đi làm nước cốt dừa nha. Lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm cho vào đây 400ml nước cốt dừa. Để tăng thêm cái độ béo thì mình cho thêm 2g muối. Đường thì Diễm cho 30g. Chè đậu xanh này nó đã có cái độ đặc, vì vậy nước cốt dừa mình chỉ làm loãng thôi. Diễm cho 3g tinh bột bắp ha. Nếu mà mình làm đặc quá thì ăn nó sẽ dễ ngán. Mình khuấy cho tinh bột bắp nó hòa đều trong cái hỗn hợp nước cốt dừa, rồi mình bắt lên bếp. Mình để cái lửa lớn nhất nha, mình nấu thiệt là nhanh, tại nấu lâu quá sẽ làm mất đi cái độ béo của nước cốt dừa. Lúc nào mình cũng khuấy cho thiệt là đều ha. Khi mà mình thấy cái nồi nước cốt dừa nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình khuấy thêm khoảng 10 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp liền, đừng có nấu lâu nha. Nước cốt dừa khi mà nấu xong đó, Diễm thấy lúc mà mình để nguội đó, thỉnh thoảng mình cũng tới mình khuấy lên tí xíu thì nó sẽ đều hơn, nó không bị một cái lớp màng ở bên trên mặt nước cốt dừa. Nước cốt dừa Diễm đã để nguội rồi thì nó cái độ sệt như vậy, rất là vừa luôn. Đây là chè mà Diễm đã để nguội được 60 phút và đậu xanh Diễm không có xay ra. Diễm thấy Diễm thích ăn như vậy hơn, tại khi ăn mình còn cảm nhận được cái đậu xanh nó bùi bùi.
Còn đây là chè mà Diễm cũng để nguội được 60 phút nhưng mà đậu xanh Diễm xay nhuyễn ra. Thì tùy mình thích ha, nếu mà mình thích ăn kiểu thiệt là mịn thì mình xay ra. Xay thì lúc mà mình cho nước thêm vào đó, mình cho vào cối xay sinh tố hoặc cái máy xay cầm tay cũng được. Mình xay tùy mình thích cái độ nhuyễn như thế nào. Đó, xay ra như vậy, rồi mình cũng bắt lên mình nấu như cái cách hồi nãy Diễm chia sẻ thôi. Chè này Diễm thấy mình ăn nóng hay là ăn nguội đều ngon. Nếu mà ăn nóng đó mình múc ra chén nè, sau đó mình cho nước cốt dừa lên. Nếu thích thì mình có thể cho thêm rau câu, hoặc là không có rau câu mình ăn nóng kiểu này Diễm thấy cũng ngon. Chè có độ đặc vừa phải ha, nước cốt dừa béo béo nè, hấp dẫn lắm luôn. Còn nếu mà mình thích ăn lạnh đó thì mình để cho chè nó đặc hơn tí xíu nữa. Khi ăn thì mình cho rau câu vào nè. Tiếp theo mình sẽ cho chè. Rồi mình chan nước cốt dừa lên. Và tùy mình thích mình có thể cho đá viên hay là đá bào đều được. Và như Diễm có nói đó, nếu mà mình ăn lạnh thì khi nấu mình nấu chè ngọt hơn tí xíu. Chè này Diễm thấy mình nấu mình ăn trong ngày là ngon nhất. Nếu mà mình để sang ngày thì bột bán kim và đậu xanh nó nở hơn thì làm cho cái chè nó bị đặc. Nếu mà chè đặc như vậy đó thì mình kết hợp thêm với lại đậu đen hoặc là đậu đỏ để ra được ly chè thập cẩm thì cũng tuyệt vời luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu chè thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.